Nhớ trước khi đi có cúng mà. Đây, hay là mình về quê lại đi. Tao kiếm đủ tiền rồi mới về. Tiền đâu không thấy, thấy tiền án tiền sự á. Nhìn mới về. Anh chán bộ anh. Xin lại dây còn làm ồn nữa. Đụng tới con ghệ của bạn tao. Út đẹp mà tụi bay cũng dám đụng lọ. Muốn lọ không? Lên!